Ok, hello anh em. Hôm nay thì tiếp tục nhận được một anh khách gửi 3 cây ha, cũng là canh chỉnh và tăng âm cho nó. Đây là hiện trạng của nó nè. Nắp có độ gơ khá là nhiều. Rồi cây thứ hai. Rồi cây thứ ba, cái này cây Amor. Rồi ok, bây giờ mình bắt đầu tiến hành canh chỉnh ha, và sau đó thì quay clip thành quả cho anh em xem. Rồi em vừa làm xong ha, vừa làm xong. Rồi, đây là cây Amor. Rồi, cây là cây 2017 nè. Rồi ok, anh em có cần canh chỉnh Zippo ha, sửa chữa phục hồi hoặc là thay thế linh kiện Zippo thì cứ nhắn cho em. Rồi tạm biệt tất cả anh em.